Đừng để vẻ ngoài nhờ gọn đánh lừa bạn. Đây là pháo phản lục thế hệ mới của Nga, thay thế huyền thoại BM-21 Grad. Với 40 ống phóng cổ 122, chỉ trong vài giây, Tornado G có thể trút hỏa lực hủy diệt lên mục tiêu cách xa 40 km. Điểm đặc biệt, hệ thống định vị và điều khiển hiện đại giúp bạn chính xác hơn, cơ động nhanh hơn, bắn rồi chuồn trước khi đối phương kịp phản pháo. Một loạt đạn hơn 70 hecta bị biến thành bình địa. Đây chính là sức mạnh răn đề của pháo binh Nga thế kỷ 21. Bạn nghĩ sao nếu thứ này nhắm vào đội hình đối phương?